nấu vậy chứ con nấu ăn không hết lãng phí. Lãng phí. Mà đi mẹ biết là ta ăn thì không là không hết. Vâng. Cái gì cũng làm. Cứ làm thì cứ bảo làm y thành. Làm vo miệng. Xong rồi là nó bảo cái đĩa nộm mà bà bảo thôi bỏ vào cái đĩa còn chứ chẳng ăn nóng đâu, bỏ đĩa to. Cái gì cũng bảo bỏ đĩa to. Hay lắm. Tính cái thằng Nghĩa nó rộng. Nó làm gì nó không làm thôi chứ làm cũng không chê được. Cái nó đầu tiên ông còn mua cá cho tôi vùi về nhà ông đi làm cỗ đấy. Vùi ra trong thém đi, xong rồi là ăn bà nào cũng thích. Bà thao rồi khéo vùi được cái con cá ngon như vậy. Xong bà đưa chị vào Phượng đấy. Chị vào Phượng có bếp rạ thì là bà ấy vùi giỏi xong cá, xong rồi là gắp gì thì hồi cứ mua cá chép cá chấm gì cá khúc gì vậy thì tôi vùi thêm khéo cho, vậy là về gắp lên đi anh nào cứ khen là rừ rận đi. Chứ ăn cá kia mà nghĩ làm thì cẩn thận rồi. Đấy Rừ rận rồi ngon. Cái điều mà nói vùi vung như vậy, ổ ung như vậy thì cháu biết. Tôi mà vùi cá mà nó không thơm thém, tôi không thích đâu. Nó cứ phải tam tác như vậy. Tam thì ngon lắm. Bạn nào vậy mình là sao cháu hớ anh cái vùi sao không vùi rừ được mấy. Bắt đầu bà thổi vào phải cho nhiều chấu ở cửa bếp vào. Xong rồi bà thổi và cứ gảy nhiều chấu vào cho nó cháy xong bắt đầu và xúc đổ tí tôm ít, xong bắt đầu đổ lên trên, xong bắt đầu là bà đây thì rắc chấu, bà làm với tôi mấy đun rơm nó đun lên. Vậy là nó bén chấu nó cháy, vậy là nó thêm thèm cá đi. Nó ngon. Nó có cái than cột như vậy nhỉ. Đấy. Cái đấy nó âm đâu. Âm ngon. Than cột nó âm đâu. Chưa nay cháu lúc đấy cháu về cháu lên chợ không buồn thì cáo về kho con để mấy mà ăn thịt đâu chán lắm rồi. Ăn nhiều thì nó chán lắm rồi. Đấy cứ phải luộc đổ thịt đi. Này luộc cũng thịt đông lại cũng thịt. Thôi chưa về nên mua đây cũng cá chả. Mồ về nắm đồ biển đấy. Ôi không, đây khối đồ biển. Nay rác hôm qua bà chiều bà ấy đi qua bà gọi bà Tấn ơi, chắc là chuẩn bị nắng tép rồi, hôm qua đã thấy có hàng tép moi rồi. Bảo gặp con này moi đéo thì tôi nói với các chị, riêng cái tép khô tôi còn thích chứ còn cái tép tươi cháu chỉ mỗi một bữa, còn đi bữa thứ hai tôi cho gà ăn, tôi không thử ăn. Đúng, nó khai lắm, không biết là sao vậy nhỉ, nó khai lắm thì nhá. Và con nhặt nặng có kỹ ra cho kỹ thằng mình nó vẫn khai, nó không ra thì hồng gì nữa. Ăn một bữa trong bà chỉ có ít, bà về bà hành bông với bà nào nhặt như vậy xào như thôi. Mỗi bữa thôi chứ không có không ăn được đâu. Đúng rồi, đây là bữa sau nó khỏng. Nó khai cái mùi tép không ăn được. Chỉ nóng này một bữa. Mời cái khô hẳn, cái tép khô hẳn ấy thì mình nào nó lại khác. Khô hẳn đi nó lại khác. Nào phi hành những cải chua đi thì nấu ăn nó lại khác. Còn riêng cái trồng tép tươi chỉ một bữa chứ không phải gần bữa thứ hai. Tôi nhá, nhiều bữa tôi không hâm mộ. Không ra ngoài này nó mà nắng to nó rẻ thì mình mua mình phơi ít nữa mà làm tép khô thì được. Xào trước rồi mình về phơi nó đỡ cát cùng về sạch sẽ. Đại được một mình ăn cháu mà muốn ăn thì cho mua 10.000 xong trắng bồng ra bế vào có ăn. Ui mua ra chẳng hạn nay nếu nắng mai nó râm là thối bà. Cái hôm mà bầu thì bà bầu rách, thằng anh nó bảo ôi ấy đi mua 200.000 tiền bầu về sái đến bây giờ còn khối vớt ở trong tổ ăn đâu mà ấy. Kiểu để nâu nó rắn vào bàn mà hí mở bầu rách chứ vậy đi mua 200.000. Mua 2 lần mỗi lần trăm. Xong nào đấy, xong là bây giờ không dám nói thôi mà sau rồi đừng có bảo tao hiểu. Về gọt phơi bầu ra bế vào. Ui giời ơi, cuối cùng sao giờ nó ra tí, xong bây giờ đỗ đồng xu xà chu đông đầy rồi còn thiết gì rồi tại gì. Thôi ạ. Cũng phải còn đi khối này nữa. Cái tôi gửi cho cái Thu rồi cũng còn vừa bầu với bí xanh cũng còn đâu mấy nặng nữa. Còn đây mà thôi tôi đâu bảo này cái tối quảng cáo nghĩ tôi cho tôi xào lẫn bí miến với lại cái nòng ở Thu hôm kia bà ấy cho bà xào vào mẹ ơi bí xanh của mẹ bí đi bầu của mẹ con xào ngon lắm mẹ ơi. Mày bảo mày xào với cái gì mà con xào với thịt bà chỉ ngon lắm. Ấy ăn nó khen ngon, bảo nó giòn lắm mẹ ạ. Cái giống như nó ăn nó lại giòn. Tôi định nạo vào này tôi cũng sái. Nạo à? Tôi nạo. Nạo kiểu nào? Tôi cứ lấy cái nạo nó ngứa bì.